cái máy giặt đấy nhé. Vâng vâng. Ê, nhà mình lúc nãy bảo sửa máy giặt đâu? Đúng rồi. Thế vào đây xem một anh. Đấy, nhà mình thì làm sao? Cái này chỗ này hẹp quá, chắc là anh phải hộ em kiêng ra ngoài kia để em kiểm tra rồi sửa thôi. Vâng. Alo, các bạn. Đây có anh sửa cái máy giặt đấy nhé. Vâng vâng. Ê, nhà mình lúc nãy bảo sửa máy giặt đâu? Đúng rồi. Thế vào đây xem một anh sửa anh nhé. Vâng. Xem một anh ấy nhé. Đấy, nhà mình thì làm sao? Anh ơi! Anh ơi! Ôi. Cái này chỗ này hẹp quá, chắc là anh phải hộ em kiêng ra ngoài kia để em kiểm tra rồi sửa thôi. Vâng. Không, chỗ này hẹp quá.
sekolah online.
nó là nhất Anh ơi, xong rồi anh ơi. xong rồi à? Nước xuống mạnh rồi. Vâng vâng. Anh ơi, em xong rồi nhá, em đi về rồi. À, thế bao nhiêu tiền đấy nhỉ? Em Đấy gửi tiền đấy. lấy 20.000 thôi anh. Hai kia dây qua thôi. Giấy cô lo à? Vâng.